và chỉ đạo viên xin chân thành cảm ơn những công hoa vật chất của các đồng chí lãnh đạo huyện ủy Sang mày ở cái quay bên kia ông trùng đấy. cho các vận động viên. Mày cứ gọi đi. Xin thành cảm ơn và xin kính chúc tất cả các đồng chí lãnh đạo huyện ủy cùng gia đình luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc, an khang, thịnh vượng. Trân trọng cảm ơn. Nó phép màn hình của anh chưa nè. Mà cái camera nó chính là đấy. Anh nghỉ đây. Và cũng thay mặt cho các trưởng đoàn Cái này mình quay trên kênh âm này. tham gia thi đấu giải năm nay, xin chân thành cảm ơn các cụ, các ông, các bà, các vị khách quý cùng toàn thể nhân dân đã bất chấp thời gian đến xem và cổ vũ tinh thần cho các vận động viên tham gia thi đấu năm nay. Xin kính chúc các cụ, các ông, các bà, các vị khách quý cùng toàn thể nhân dân địa phương một lời chúc sức khỏe dồi dào, hạnh phúc. Trân trọng cảm ơn. Nó xù hết ít rồi, vẫn có. Chúng tôi xin trân trọng giới thiệu trận thi đấu số 32 trong buổi chiều ngày hôm nay, hạng cân 53 kg. Vận động viên Nguyễn Thị Ánh Tuyết, đơn vị Hà Nội, trang phục đỏ, gặp vận động viên Đặng Thị Hiền, đơn vị Quân đội, trang phục xanh. Này có 200 tiền. Như mày tôi sang đây. Tao không sai gì. Bao nhiêu? Đặng Thị Hiền, đơn vị Quân đội, thắng ưu thế kỹ thuật 10 phân. Lữ đoàn của anh được tuyệt đối trong phút xanh. Một pha sàn sau, đoàn thì cứu anh 2 điểm, đoàn thì cứu anh 3-0 rồi. Đoàn thì cứu anh thực hiện một đòn cuốn chưa thành công. Bùi Thị Đào đã thi đấu ngay sau tiếng còi mãn cuộc. Tiếp tục là những pha solo. Bùi Thị Đào sát sau 2 điểm cho Bùi Thị Đào. Sau trong số này sẽ chặt chung kết hạng cân 55 kg giữa vận động viên Nguyễn Thị Bình Minh, đơn vị Thừa Thiên Huế và vận động viên Nguyễn Thị Thanh Huyền, đơn vị Hà Nam, chuẩn bị vào thi đấu. Tiếp tục là trận chung kết thứ 2 của ngày thi đấu cuối cùng này. Người mang trang phục đỏ là Bùi Thị Đào của Hà Nam.
Và người mang trang phục xanh là Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế. Đây là trận chung kết hạng 53 kg. Một trận chung kết giữa hai thế hệ. Đoàn Thị Kim Oanh của chúng ta đã không còn ở thời hoàng kim nữa rồi, qua rồi thời đỉnh cao, nhưng Bùi Thị Đào của chúng ta cũng là một kiện tướng vật nữ quốc gia đang thuộc thành phần đội dự tuyển trẻ vật nữ quốc gia. Rõ ràng đây là một trận đấu của hai kiện tướng, hai thế hệ. Như vậy là trọng tài đã nhắc nhở cả hai đô cần phải thi đấu tích cực hơn. Bùi Thị Đào đã trưởng thành rất nhanh qua các mùa giải vừa qua. Và đặc biệt là kinh nghiệm thi đấu quốc tế của Bùi Thị Đào. 2022-23 thì Bùi Thị Đào đã tham gia rất nhiều các giải đấu quốc tế tầm cỡ châu lục và khu vực Đông Nam Á. Bùi Thị Đào của chúng ta vẫn đang ăn cơm tuyển, còn Đoàn Thị Kim Oanh của chúng ta đã không còn trên tuyển quốc gia nữa rồi. Đoàn Thị Kim Oanh của chúng ta đang là một, như vậy là trọng tài cảnh cáo lỗi thi đấu tiêu cực với Bùi Thị Đào của Hà Nam. Đoàn Thị Kim Oanh đang là một trong những con chim đầu đàn của Thừa Thiên Huế trong các mùa giải gần đây. Với đẳng cấp kinh nghiệm thi đấu trận mạc của mình thì Đoàn Thị Kim Oanh vẫn còn đó những tố chất, những phẩm chất của một kiện tướng vật nữ quốc gia. Tuy rằng không ở thời đỉnh cao nhưng không dễ dàng để Bùi Thị Đào của Hà Nam có thể dễ dàng đánh bại được người đàn chị của mình ở trận đấu này. Như vậy là 1 điểm cho Đoàn Thị Kim Oanh. Điểm số đầu tiên ở trận chung kết hạng 53 kg này thuộc về kiện tướng vật nữ Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế trang phục xanh. Một pha sàng sau, Đoàn Thị Kim Oanh 2 điểm cho Đoàn Thị Kim Oanh, 3-0 rồi. Đoàn Thị Kim Oanh thực hiện một đòn cuốn chưa thành công. Tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Không dễ dàng cho Bùi Thị Đào của Hà Nam. Mặc dù có lợi thế về mặt thể lực, sự dẻo dai của tuổi trẻ. Bùi Thị Đào thực hiện một pha bạt chân không thành công của Bùi Thị Đào. Điểm số lúc này đang là 3-0 nghiêng về Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế trang phục xanh. Rất khó khăn cho nữ đô trẻ Bùi Thị Đào của Hà Nam. Như vậy là thời gian thi đấu hiệp 1 đã kết thúc. Kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất thì Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế tạm dẫn trước 3-0 trước người đàn em Bùi Thị Đào của mình. Một trận đấu có thể dự đoán là rất khó khăn với nữ đô trẻ Bùi Thị Đào của Hà Nam. Hết rồi à? Đây lấy cục này. Còn một cục còn thôi. Hiệp thi đấu thứ hai bắt đầu. Bùi Thị Đào đã thi đấu ngay sau tiếng còi mãn cuộc. Tiếp tục là những pha solo. Bùi Thị Đào sang sau, 2 điểm cho Bùi Thị Đào. Khoảng cách đã được rút ngắn rồi. Bùi Thị Đào có thể thực hiện một đòn cuốn hay không? Điểm số lúc này đang là 3-2. Trận đấu tiếp tục. Còn đi đâu? Con còn ở đây. Đây, của em tụt mẹ
Mới có đủ không? Mấy trận nữa? Đủ, còn đây còn 3 gạch. À, vẫn còn một quả nữa, trong túi vẫn còn quả nữa. Còn quả con nữa chắc phải được vài trận. Trận đấu tiếp tục như vậy là lợi thế cơ hội vàng đến với Bùi Thị Đào của Hà Nam. Trọng tài cảnh cáo lỗi thi đấu tiêu cực với kiện tướng vật nữ Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế. Đây là một cơ hội vàng với nữ đô trẻ Bùi Thị Đào của Hà Nam trang phục đỏ ở trận chung kết hạng 53 kg này. Đã lâu lắm rồi thì Đoàn Thị Kim Oanh chưa gặp thất bại trong các trận chung kết. Một pha sang sau của Đoàn Thị Kim Oanh không thành công. Bùi Thị Đào của Hà Nam đã có một pha tì đè, không được. Kim Anh rất khôn ngoan. Như vậy là điểm số lúc này đang là 6-3 cho Bùi Thị Đào của Hà Nam. Một pha bó chân hiểm hóc của Kim Oanh. Bùi Thị Đào cũng thực hiện một pha bốc một. Điểm số lúc này đang là 7-5 cho Bùi Thị Đào. Kim Oanh không thể thực hiện một pha sang sau. Cơ hội vẫn còn cho Đoàn Thị Kim Oanh. Như vậy là điểm số lúc này đang thuộc lợi thế 7-5 đang nghiêng về Bùi Thị Đào của Hà Nam. Đoàn Thị Kim Oanh thực hiện một pha bốc đôi. 2 điểm cho Đoàn Thị Kim Oanh. 7 đều rồi. Đoàn Thị Kim Oanh cần một đòn đánh nữa. Tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Lợi thế trận đấu đang thuộc về Bùi Thị Đào của Hà Nam. Thời gian thi đấu của trận đấu này còn khoảng hơn 20 giây. Trận chung kết hạng 53 kg. Rất kịch tính anh em ơi. Trọng tài của Thừa Thiên Huế đã rất quyết liệt. Một phản ứng rất thái quá của huấn luyện viên đội tuyển vật nữ Huế. Có lẽ tổ trọng tài sẽ phải dừng trận đấu này. Không tung kiện. Như vậy là huấn luyện viên của đội tuyển vật Huế vừa rồi không tung kiện anh em ơi. Trận đấu tiếp tục. Sang sau. Đoàn Thị Kim Oanh chưa thể có đòn sang sau. Rất đáng tiếc cho kiện tướng vật nữ Đoàn Thị Kim Oanh của Thừa Thiên Huế. Như vậy là huấn luyện viên của đội tuyển vật nữ Huế đã tung kiện. Tỷ số 7-0 đồng nghĩa với việc là Đoàn Thị Kim Oanh 7 đều thì Đoàn Thị Kim Oanh sẽ mất chiếc huy chương vàng hạng 53 kg. Như vậy là ban trọng tài đã hội ý rồi. Dù sao thì huấn luyện viên đội tuyển vật nữ Huế không nên phản ứng thái quá như vậy. Và cuối cùng thì huấn luyện viên của đội tuyển Huế đã tung kiện. Tổ trọng tài chúng ta đang phải hội ý rồi. Có lẽ lại phải sử dụng đến công nghệ VAR ở trận chung kết hạng 53 kg này. Chúng ta chờ xem kết quả cuối cùng đến từ tổ trọng tài điều khiển trận đấu này. Của tuyển vật nữ Thừa Thiên Huế.
Ban tổ chức đã có những nhắc nhở với đội huấn luyện viên trưởng của tuyển vật nữ Huế ở tình huống phản ứng như chúng tôi đã nói trước đó là một phản ứng rất thái quá. Một thẻ vàng dành cho huấn luyện viên trưởng của đội tuyển vật nữ Huế. Trưởng ban trọng tài đã rút thẻ vàng cảnh cáo rất nghiêm khắc. Một thẻ vàng cảnh cáo huấn luyện viên trưởng của đội tuyển vật nữ Huế. Bùi Thị Đào của Hà Nam trang phục đỏ đã giành huy chương vàng hạng 53 kg. Xin chúc mừng cô gái đến từ vùng đất của xứ sở của Thị Nở và Chí Phèo. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi trận thi đấu vật nữ hạng 50 kg giữa hai nữ đô xinh đẹp của chúng ta là Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa và Đỗ Ngọc Linh của đội tuyển vật nữ Bắc Ninh. Những hình ảnh rất ngộ nghĩnh của hai nữ đô. Và mời quý vị và các bạn cùng hướng tới nhà thi đấu xã Giao Hải, huyện Giao Thủy, tỉnh Nam Định để theo dõi trận thi đấu vật nữ hạng 50 kg ở lượt trận cuối cùng. Hình ảnh quý vị các bạn đang theo dõi là nữ đô Lê Thị Mỹ Dung của đội tuyển vật nữ Thanh Hóa trang phục đỏ đối đầu với Lê Thị Mỹ Dung ở trận đấu ngày hôm nay là một cô tấm xinh đẹp trong làng vật của chúng ta, nữ đô trẻ Đỗ Ngọc Linh. Đây là Đỗ Ngọc Linh của đội tuyển vật nữ Bắc Ninh. Đây là một trận đấu rất nhiều duyên nợ. Trận đấu bắt đầu. Một trận đấu duyên nợ. Hồi tháng 2 đầu năm vừa qua thì Đỗ Ngọc Linh và Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa cũng đã gặp nhau trong một giải đấu cấp câu lạc bộ, giải vô địch các câu lạc bộ quốc gia 2023 tổ chức tại nhà thi đấu Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và ở giải đấu này thì Đỗ Ngọc Linh của Bắc Ninh đã giành huy chương vàng hạng 50 kg. Và giải đấu này thì Đỗ Ngọc Linh cũng giành chiến thắng trước trận đối đầu với Mỹ Dung. Mặc dù ở trận đấu đó Mỹ Dung là chủ nhà, lợi thế về mặt sân sới và khán giả nhà cổ vũ rất nhiệt huyết, nhưng Lê Mỹ Dung cuối cùng cũng đã thất bại trước cây nấm lùn xinh đẹp Đỗ Ngọc Linh. Trận đấu diễn ra khá cẩn trọng. Cả hai nữ đô đã quá hiểu nhau và thi đấu có phần rất thận trọng, rất chắc chắn, không nữ đô nào muốn xảy ra sai sót. Đỗ Thị Ngọc Linh là một nữ đô trẻ rất tài năng và xinh đẹp. Ở lứa tuổi trẻ nhưng Ngọc Linh đã tham gia rất nhiều các giải đấu. Một pha tránh đòn và ra đòn rất hay của người đẹp Đỗ Ngọc Linh. Vừa rồi thì Lê Thị Mỹ Dung định
đẩy Ngọc Linh ra ngoài vòng rôn, nhưng cuối cùng thì Đỗ Ngọc Linh đã có một pha né đòn rất kinh nghiệm, rất quái. Đỗ Ngọc Linh thi đấu rất nhiều các giải đấu các cấp độ khác nhau ở hạng 50 kg. Và đặc biệt là Đỗ Ngọc Linh cũng thi đấu khá nhiều các giải đấu phủi, có nghĩa là các giải đấu hội làng, các trận thi đấu vật dân tộc hội làng mà Ngọc Linh đã tham gia luôn là các trận cầu nóng bỏng và rất đẳng cấp. Mặc dù là hội làng và thi đấu ở các cấp độ giải quốc gia là khác nhau hoàn toàn, và thể thức thi đấu cũng khác nhau, nhưng chúng tôi muốn nói rằng là Đỗ Ngọc Linh đã có rất nhiều kinh nghiệm thi đấu. Gương mặt xinh đẹp trẻ thơ nhưng thi đấu lại rất tinh quái. Như vậy là thời gian thi đấu của hiệp 1 đã kết thúc. Mời quý vị và các bạn tạm nghỉ trong giây lát trước khi tiếp tục theo dõi hiệp thi đấu thứ 2. Hy vọng rằng trận hiệp thi đấu thứ 2 này sẽ diễn ra sôi động và kịch tính hơn nữa. Màn khởi động của các người đẹp. Chúng ta cùng hướng lên khán đài. Trên khán đài cũng nóng. Sới vật Giao Thủy, sới vật Giao Hải, Giao Thủy Nam Định, một xã vùng ven biển của huyện Giao Thủy. Tuy là một xã vùng ven biển nhưng sới vật Giao Hải lúc nào cũng nóng bỏng và rất chật chội. Một chảo lửa của làng vật Việt Nam hiện nay. Chúng tôi không nói quá, bởi vì là nếu như những ai đã có mặt trong những ngày thi đấu giải vô địch trẻ quốc gia thì chúng ta mới hiểu rằng thế nào được gọi là chảo lửa. Và Giao Hải đúng với nghĩa là chảo lửa của làng vật Việt Nam hiện nay, cực kỳ nóng bỏng, cực kỳ sôi động và vui nhộn. Tình cảm nhân dân Giao Hải dành cho các đồ vật của chúng ta là nhiệt huyết và rất đong đầy. Một pha sang sau của Đỗ Ngọc Linh. Ngọc Linh có thể thực hiện được một cú cuốn hay không? Như vậy là không của bên đánh tiếp theo. Hai vận động viên tiếp tục thi đấu ở tư thế đứng. Trận đấu tiếp tục. Trận đấu diễn ra rất chậm do sự thận trọng và tính chất quan trọng của trận đấu này. Đây là lượt trận thi đấu áp chót rồi. Còn một lượt trận thi đấu nữa thôi. Kết quả của trận đấu này ảnh hưởng rất lớn đến màu của chiếc huy chương. Đỗ Ngọc Linh đã giành huy chương vàng. Như vậy là trọng tài cảnh cáo Đỗ Ngọc Linh thi đấu tiêu cực lần thứ nhất. Đỗ Ngọc Linh đã giành huy chương vàng hạng 50 kg vật nữ các câu lạc bộ vô địch các câu lạc bộ quốc gia hồi tháng 2. Và đây là chiếc huy chương vàng thứ 2 cho Đỗ Ngọc Linh nếu như thành công ở giải đấu vô địch trẻ này. Ở cấp câu lạc bộ có lẽ còn khó hơn nhiều. Nhưng cuối cùng thì Ngọc Linh đã giành được thành tích rất tốt. Còn ở giải vô địch trẻ, đây là một lợi thế rất lớn cho Đỗ Ngọc Linh vì các đô đều cùng lứa, cùng trang, nên Đỗ Ngọc Linh có thể dễ dàng loại bỏ được các đối thủ của mình với kinh nghiệm và bề dày thi đấu ấn tượng của mình. Chúng tôi vẫn thường nói vui rằng với Ngọc Linh rằng cây nấm lùn xinh đẹp.
Tuy có một thể hình không được tốt, nhưng Đỗ Ngọc Linh lại là một nữ đô thi đấu cực kỳ sắc sảo. Thể hình của Đỗ Ngọc Linh không được tốt bằng các đồng đội cùng trang lứa, nhưng ngược lại Đỗ Ngọc Linh lại có một kỹ năng thi đấu, kỹ thuật thi đấu cực kỳ tốt. Một miếng dắt của Ngọc Linh. Như vậy là trận đấu đã kết thúc. Vậy là với cách biệt điểm là 4-3 thì Đỗ Ngọc Linh đã giành thắng lợi xít sao trước Lê Thị Mỹ Dung của Thanh Hóa. Cảm ơn quý vị và các bạn đã chú ý theo dõi video của chúng tôi. Bùi Thị Đào. Vậy là đây là trận thi đấu thứ 53, thứ 57 hạng 53 kg, lượt trận thứ 3 giữa Bùi Thị Đào, Dương Thị Mơ của Thái Nguyên và Bùi Thị Đào của Hà Nam. Bùi Thị Đào của chúng ta cũng là một thành viên đội tuyển vật nữ quốc gia Việt Nam. Bùi Thị Đào đang thuộc thành viên của đội tuyển trẻ vật nữ quốc gia. Một pha tì đè. Như vậy là chúng ta chờ tiếng còi trọng tài. Bùi Thị Đào của Hà Nam đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Dương Thị Mơ của Thái Nguyên. Đào cũng thích mà Mơ tôi cũng thích. Quái kiệt của làng vật Hội Làng và quái kiệt vật nữ của làng vật Việt Nam.
Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên được coi là một kiện tướng vật nữ hội làng. Ở trận đấu đầu này thì Ứng Thị Thơm rất khó khăn khi lần đầu tham gia cúp các câu lạc bộ quốc gia, khi gặp phải quái kiệt làng vật nữ Việt Nam Nguyễn Thị Mỹ Hạnh của Thừa Thiên Huế. Rất tài sinh xuất của làng vật Việt Nam, rất khó khăn cho Ứng Thơm. Một pha tỉ đè của Nguyễn không được, ngoài sân mất rồi. Như vậy là những điểm số đầu tiên ở trận đấu này đã thuộc về kiện tướng vật nữ Nguyễn Thị Mỹ Hạnh của Thừa Thiên Huế với 4 điểm dẫn trước. Ứng Thơm cũng đang thể hiện. Ứng Thơm là một nữ đô trẻ rất tài năng. Một miếng quấn cho Mỹ Hạnh. Ứng Thơm lần đầu tiên tham dự, như vậy là trận đấu dừng ở đây 10-0 với cách biệt 10-0 thì Nguyễn Thị Mỹ Hạnh của Thừa Thiên Huế đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Ứng Thơm của Thái Nguyên. Rất khó có cơ hội cho các nữ đô của chúng ta trước một tượng đại vật Nguyễn Thị Mỹ Hạnh. Trên màn hình quý vị các bạn là nữ đô trẻ Chu Thị Vân Anh của đoàn quân đội. Một nữ đô trẻ rất xinh đẹp và gợi cảm của đội tuyển vật nữ quân đội ra sân trong trang phục xanh. Chu Thị Vân Anh. Đây là lượt trận thi đấu thứ 3 hạng 72 kg và cũng là trận thi đấu thứ 72 giữa lão bà Hoàng Thị Ngọc Trinh trang phục đỏ của Thừa Thiên Huế và công chúa vật nữ Chu Thị Vân Anh của đoàn quân đội. Tổng cao 260 các bạn đang theo dõi. Đánh từ nay à? Được. Lấy bây giờ nó trả đông. Quay vào. Nói chỗ cái đình này mà. Đúng không? Chỗ đình nhé. Trung quán đấy. Ô, Trang Liệt hôm nay không có à? Thì trường là hai thằng đấy nó phải giống nhau. Không, Trang Liệt còn chơi. À, Trang Liệt với Phú Lưu cơ chị. Tân Hồng, Phú Lưu. Hai thằng đối nhau ấy. Nhầm. Như vậy là trận đấu diễn ra khá chậm và chưa có điểm số. Công chúa vật nữ Chu Thị Vân Anh của quân đội trang phục xanh. Một pha bạt chân rất hay của Chu Thị Vân Anh. Liên tục là những đòn cuốn của Chu Thị Vân Anh. 10 điểm cho Chu Thị Vân Anh. Một trận đấu rất nhanh chóng. Như vậy là Chu Thị Vân Anh, công chúa vật nữ của quân đội, đã giành thắng lợi tuyệt đối trước lão bà Hoàng Ngọc Trinh của Thừa Thiên Huế trang phục đỏ. Trận thi đấu thứ 80. Không có lịch rồi. Mấy thằng không thể nào đi hôm nay. Đây là trận thi đấu thứ 80 hạng 59 kg giữa Đinh Ngọc Anh của Phú Thọ trang phục đỏ. Đây là lượt trận cuối cùng giữa Đinh Ngọc Anh trang phục đỏ của Phú Thọ và Trần Thị Ánh của Bắc Ninh trang phục xanh. Một pha bó cổ hiểm hóc của Trần Thị Ánh, kiện tướng vật nữ quốc gia và là đương kim huy chương vàng SEA Games 32 Trần Thị Ánh. Vậy là rất nhanh thì Trần Thị Ánh của Bắc Ninh trang phục xanh đã giành thắng lợi tuyệt đối trước Đinh Ngọc Anh của Phú Thọ trang phục đỏ.
2 phút 39 thì Trần Ngọc Ánh và Trần Thị Ánh của Thạnh Bắc Ninh đã giành thắng lợi tuyệt đối. Sau trận đấu này, vận động viên Nguyễn Thị Thanh Hoa bên Hải Phòng và vận động viên Dương Thị Hồng Trang bên Thái Nguyên chuẩn bị vào thi đấu. Và như vậy là chúng ta có thể nhìn thấy sự xuất hiện của kiện tướng vật hội làng Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. Anh chị cô chuyển đây là trận thi đấu thứ 94, trận tranh huy chương đồng hạng 62 kg giữa Lê Hồng Nhung của Thanh Hóa trang phục đỏ và kiện tướng vật nữ hội làng Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. rất nhanh. Lần đầu tiên Ứng Thị Thơm tham gia ở một giải đấu cúp, một giải thi đấu của quốc gia. Liệu Ứng Thị Thơm có thể giành được cho mình một vinh quang ở giải đấu đầu tiên tham gia này hay không? Như vậy là Ứng Thị Thơm đã có 1 điểm ở pha zone vừa rồi. Ứng Thị Thơm đã từng tập luyện ở Trung tâm Thể thao Quân đội. Và ở mùa giải 2024 này, mùa giải đầu tiên, Ứng Thị Thơm đã đầu quân cho tuyển Thái Nguyên. Người hâm mộ bộ môn vật nữ không lạ gì Ứng Thị Thơm của chúng ta. Xuất hiện rất nhiều tại các sân sới vật hội làng. Một pha sang sau của Ứng Thị Thơm. 2 điểm cho Ứng Thị Thơm, 2 điểm tiếp theo. 5-0 cho Ứng Thị Thơm rồi. Lại nhiều quá, bấm thử lại đi các bạn. Cơ hội để Ứng Thị Thơm giành huy chương đồng đang đến rất gần. Như vậy là cơ hội để có được tấm huy chương đồng đầu tiên trong sự nghiệp của mình. Ứng Thị Thơm đang làm rất tốt. Thời gian thi đấu của hiệp thi đấu thứ nhất cũng không còn nhiều. Lợi thế mặt điểm số đang thuộc về Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. 5-0. Người hâm mộ bộ môn đấu vật, đặc biệt là vật nữ dân tộc khu vực phía Bắc không lạ gì gương mặt thân quen Ứng Thị Thơm. Ứng Thị Thơm đã đánh bại rất nhiều trai làng ở các vùng phía Bắc, các tỉnh phía Bắc. Từ Thái Bình, Hải Dương, Bắc Ninh và Bắc Giang. Hà Nội. Rất nhiều chàng trai đã phải ngậm ngùi coi như là đã phải Ứng Thơm hạ đo bán. Đã phải cái gì rất khó nói các bạn ạ. Một đòn đánh rất hay của Ứng Thơm. 2 điểm cho Ứng Thị Thơm, 7-0 rồi các bạn ạ. Có lẽ tấm huy chương đồng đã nằm trong tay của kiện tướng vật hội làng Ứng Thị Thơm rồi. Như vậy là kết thúc hiệp thi đấu thứ nhất. Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên đang dẫn trước với cách biệt 7-0. Ứng Thị Thơm đã từng có 8 năm tập luyện tại Trung tâm Thể thao Quân đội. Và hiện tại thì đây là trận thi đấu chuyên nghiệp đầu tiên trong sự nghiệp của mình. Ứng Thị Thơm đã đầu quân cho tuyển Thái Nguyên. Và có lẽ tấm huy chương đồng đã đến rất gần với Ứng Thị Thơm ở mùa giải đầu tiên này. Một nữ đô rất xinh đẹp. Một cô gái đến từ quê Tre. Bao trai nàng. Kiện tướng vật nữ hội làng của chúng ta đã khiến bao nhiêu trai làng phải rơi lệ. Bao trai nàng mà khóc hết. Như vậy là hiệp thi đấu thứ hai đã bắt đầu rồi. Cách biệt về mặt điểm số
cho Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên là 7-0. Một cách biệt lớn. Như vậy là trọng tài Mẫn Bá Xuân đã nhắc nhở Ứng Thị Thơm. Ứng Thị Thơm đã từng là học trò của Mẫn Bá Xuân, một tượng đài vật của chúng ta đang điều khiển ở trận đấu này. Có lẽ trọng tài sẽ cảnh cáo lỗi thi đấu tiêu cực với Ứng Thơm ở tình huống này. Như vậy là không có tình huống cảnh cáo. Trận đấu tiếp tục. Điểm số lúc này đang là 7-0 nghiêng về Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. Trang phục xanh. Như vậy đến bây giờ trọng tài mới cảnh cáo lỗi thi đấu tiêu cực của Ứng Thị Thơm Thái Nguyên. Cơ hội để cho Lê Thị Nhung của Thanh Hóa có thể gỡ gạc lại điểm số cho mình. Cơ hội rất tốt cho Lê Thị Nhung của Thanh Hóa ở cuối hiệp thi đấu thứ 2 này. Như vậy là có 1 điểm cho Lê Thị Nhung. Và 1 điểm được cộng từ lỗi thi đấu tiêu cực nữa. Có lẽ là điểm số lúc này đang là 7-2. Cách biệt 5 điểm cho Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. Huấn luyện viên của Thanh Hóa đã chỉ đạo rất sát sao Lê Thị Nhung. Chúng ta có thể nghe thấy tiếng rất rõ. Khán giả nhà thi đấu Tam Đảo đang ngồi rất im lặng, đang mong chờ những đòn đánh mãn nhãn của cả hai nữ đô xinh đẹp. 1 điểm cho Ứng Thơm. 8-2 rồi. Kiện tướng vật hội làng của chúng ta đã tiến rất gần tới tấm huy chương đồng hạng 62 kg khi lần đầu tiên góp mặt tại một giải đấu cúp. Một niềm vui đến với Ứng Thị Thơm. Trận thi đấu này còn khoảng chừng gần 1 phút. Như vậy là lần thứ 2 này trọng tài đã cảnh cáo lỗi thi đấu tiêu cực với Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. ...25 giây để cho Ứng Thị Thơm sửa chữa sai lầm của mình, lỗi lầm của mình. giây. Trận đấu, thời gian thi đấu của trận đấu này còn khoảng 30 giây. Cơ hội đến rất gần với Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên với tấm huy chương đồng. Điểm số lúc này là 8-5 nghiêng về Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên, trang phục xanh. Cách biệt là 3 điểm. 8-6 rồi. Cơ hội rất lớn, có lẽ Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên đã xuống sức rồi. Không thể làm chủ được trong tình huống vừa rồi. Sang sau 2 điểm cho Ứng Thị Thơm. Không còn cơ hội cho Lê Thị Nhung của Thanh Hóa. Một dấu, có thể là dấu chấm hết. Thời gian thi đấu của trận đấu này chỉ còn 4 giây nữa thôi. Một niềm vui vỡ hòa đến với kiện tướng vật nữ hội làng Ứng Thị Thơm của chúng ta. Như vậy là xin chúc mừng nữ đô Ứng Thị Thơm của Thái Nguyên. Ứng Thị Thơm đã giành chiếc huy chương đồng hạng 62 kg. Rất vui. Rất nhiều người đã cảm động và cổ vũ cho Ứng Thị Thơm ở trận tranh huy chương đồng này.